Việt Nguyễn mến chào anh chị em và các bạn. Bông cải xanh Barbie mình chỉ cần trụng vào nước sôi khoảng chừng 30 giây thôi. Rồi cái anh cho mình sẽ vớt ra mình cho nó qua một cái thau nước như vậy để nó giữ lại cái màu xanh. Bông cải xanh mà mình chế biến theo một cái cách mới này, Việt Nguyễn bảo đảm luôn, triệu người sẽ mê cái món này. Thường khi thì cái bông cải xanh này đa phần là mình xào hoặc là nấu canh. Nhưng hôm nay Việt Nguyễn cũng không có nấu canh, cũng chẳng có xào luôn. Bây giờ mình sẽ tước bỏ cái phần xơ bên ngoài này nè, anh chị em mình cứ kéo lên, đến khi nó đứt á, là cái khúc đó nó mềm, mình sẽ dừng lại. Nếu như anh chị mình không thích nó dài như vậy á, thì mình có thể cắt đôi ra. Tiếp theo mình sẽ chuẩn bị một cái thau, rồi cho vào 4 lít nước. Mình cho vô thêm đây 2 muỗng canh muối hạt. Khuấy đều lên cho cái muối hạt này nó tan ra. Cái thau nước này để mình ngâm cái bông cải, mình lột ra rồi mình cho vô mình ngâm. Bông cải mình cứ làm cách này bảo quản được rất là lâu, nhân dịp thì cũng gần Tết rồi. Anh chị em mình cứ áp dụng theo cái cách làm của Việt Nguyễn nè, bảo đảm luôn mình ăn kèm cái món nào nó cũng ngon. Cái bông cải mình ngâm ở trong nước muối bây giờ mình sẽ vớt ra rồi nhớ rửa qua nhiều lần nước nha, để cho cái bông cải nó thật là sạch. Mấy cái bông cải này hay có mấy cái bạ sâu lắm, cho nên anh chị mình nhớ là phải quan sát thật là kỹ và cẩn thận nha. Chứ để mấy cái bạ sâu mà len lỏi trong cái bông á là mình khó thấy lắm. Nhưng mà mình ngâm cái nước muối á thì nó cũng sẽ rớt ra. Tiếp đến bây giờ mình sẽ cho vào cái nồi này 1 lít nước. Nước ở trong nồi nó sôi lăn tăn rồi. Bây giờ anh chị mình sẽ cho vào đây là 2 muỗng canh đường. Mình cho đường vào trước để mình trụng cái bông cải cho nó giữ cái màu xanh. Trong nguyên tắc nấu ăn, đường thì vô mà muối thì ra. Mình muốn giữ cái màu xanh tự nhiên thì anh chị mình sẽ cho đường vào trước. Lúc này nước ở trong nồi nó cũng đã sôi lăn tăn rồi. Bây giờ mình sẽ cho bông cải vô. Mình trần sơ qua. Anh chị mình cho vào nước sôi khoảng chừng 30 giây thôi nha. Mình vớt ra cái mình cho nó qua một cái thau nước. Nếu như mà có nước đá thì mình cho vô. Bông cải mình trần ở trong nước sôi. Bây giờ mình nhúng nó qua nước như vậy á, gọi là sốc nhiệt, để cho cái miếng bông cải nó dừng lại cái độ chín hẳn nè. Rồi nó cũng giữ lại cái màu xanh nữa. Mà đặc biệt là nó sẽ tăng cái độ giòn nhiều hơn. Mình ngâm ở trong nước đến khi cái bông cải nó nguội á, thì mình sẽ vớt ra để cho nó ráo. Tiếp theo bây giờ mình sẽ cho muối vào thêm trong cái nồi nước sôi. Trước tiên là 1 muỗng nè. Tiếp theo nữa là nửa muỗng. 1 lít nước mình sẽ cho vào đây là 1,5 muỗng canh muối. Nếu như anh chị mình thích đậm đà thì mình có thể cho 2 muỗng vô. Hoặc là bây giờ mình có thể nêm lại đi. Nêm coi nó vừa không. Ở đây thì Việt Nguyễn thấy nó cũng vừa ăn rồi. Cái phần gia vị này mình có thể điều chỉnh theo cái khẩu vị của gia đình mình nha. Không nhất thiết là phải theo Việt Nguyễn đâu. Tiếp theo bây giờ mình sẽ cho vô đây thêm khoảng chừng 3 muỗng canh giấm. Ở đây mình sử dụng cái giấm chuối ở nhà. Anh chị mình có thể sử dụng giấm nào cũng được nha. Nếu như mình thích có cái vị chua nhanh á, thì mình cho giấm vô. Còn không á, thì mình khỏi cho giấm cũng được. Phần nước trong nồi nó cũng đã sôi rồi. Bây giờ mình sẽ tắt bếp và để nguội. Cái phần nước này nó phải thật là nguội mới được nha. Sẵn ở nhà có trồng mấy cái bụi hành. Bây giờ mình sẽ nhổ nó lên. Mình lấy luôn cả cái phần gốc luôn để cho nó thơm. Bây giờ Việt Nguyễn sẽ xếp cái bông cải này vào trong một cái thố. Mình cho vào cái thố hoặc là cái hũ sành cũng được. Tại vì hôm nay mình làm ít á, thì mình cho nó vào cái thố này. Mai mốt mình sẽ làm nhiều, mình cho nó vào một cái hũ lớn để dành ăn Tết luôn. À mà cũng quên nữa, từ sớm giờ làm mà Việt Nguyễn quên nói, cái số bông cải này là mình sử dụng 1 ký. Cứ 1 ký bông cải thì mình sẽ sử dụng là 1 lít nước.
Cái số hành lá này bây giờ mình sẽ cắt khúc ra. Cái chiều dài của nó khoảng chừng 4 đến 5 cm là được. Thay vì Tết á, là cái món dưa cải muối chua, còn hôm nay là mình làm cái bông cải muối chua. Ăn nó còn ngon hơn là cái cải muối chua rất là nhiều. Cái nước ngâm bông cải này anh chị mình lưu ý á, là mình phải để cho nó thật là nguội rồi mới chế vô. Ở bên trên bây giờ mình sẽ lấy một cái dĩa này mình ấn xuống, mình đè nó xuống. Với cái cách làm này thì chỉ sau 24 giờ cái bông cải nó sẽ chua, nó nhanh ăn lắm. Do là Việt Nguyễn có cho thêm giấm cho nên nó nhanh chua. Nếu như mình không cho thêm giấm á, thì phải 2 ngày ăn mới được. Cái thố bông cải ngâm chua đây mình ngâm đến giờ này á là nó được 30 tiếng rồi. Hôm mình làm á là buổi sáng, còn bây giờ là nó buổi chiều. Mà nó có một cái mùi rất là thơm rồi. Do là mình có cho thêm giấm cho nên cái phần nước nó nhanh chua. Nếu như không có giấm á, thì phải 2 ngày nó mới thơm được. Bông cải muối chua này cách làm thì rất là đơn giản, mà mình ăn kèm cái món nào nó cũng ngon. Nhất là những cái ngày Tết, anh chị mình cứ áp dụng làm cái món bông cải muối chua này. Nó vừa giòn ngon là thứ nhất, thứ hai nữa là nó lại lạ miệng nữa. Mà mình có thể ăn bất cứ kèm với cái món nào, nó cũng đều hấp dẫn hết. Những cái bông cải nó vẫn còn giữ lại cái màu xanh rất là đẹp, nhìn hấp dẫn ghê chưa? Việt Nguyễn chắc chắn luôn là ăn rất là ngon, mà nó lại cực kỳ là giòn luôn. Để bây giờ mình sẽ ăn thử, anh chị mình xem cái độ giòn của nó như thế nào nha. Anh chị mình có thể nghe cái tiếng giòn á, giòn rụm luôn, nghe đã tai ghê chưa? Quá chừng là giòn. Lúc nào có thời gian, anh chị mình cứ áp dụng làm cái bông cải muối chua này để gia đình cùng thưởng thức nè. Và video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại.